5 kiếp luân hồi của trader. Trong cổ thư của phương Đông có một câu rất lạ: thiên địa bất nhân, dĩ vạn vật vi xô cầu. Trời đất không thiên vị ai, vũ trụ không thưởng riêng cho kẻ thông minh, cũng không trừng phạt riêng người yếu đuối. Mọi thứ chỉ vận hành theo đạo, theo chu kỳ lên rồi xuống, đầy rồi khuyết, hưng rồi suy như thủy triều dưới ánh trăng. Thị trường cũng vậy, nó không phải nơi dành cho lòng tham, nó là tấm gương phản chiếu linh hồn con người. Và nếu trade là một kiếp nhân sinh, thì mỗi trader thật sự đều là một kẻ tu hành cô độc giữa biển lớn vô hình. Người ngoài nhìn thấy chart, nến, tiền bạc và những con số nhảy múa, nhưng chỉ người đã đi qua đủ bão tố mới hiểu. Thứ thị trường giao dịch chưa bao giờ là tiền mà là tâm thức. Có những người bước vào market giống như một đứa trẻ vừa mở mắt nhìn thế gian. Kiếp đầu tiên của trader luôn là kiếp của vô minh nhưng đầy hứng khởi. Họ thắng vài lệnh đầu tiên nhờ may mắn rồi tưởng mình là thiên tài được chọn. Cái tôi bắt đầu phình to như ngọn lửa gặp gió. Họ không biết rằng thị trường rất giống cuộc đời. Nó thường ban cho con người chút mật ngọt trước khi trao bài học đầu tiên. Cổ nhân gọi đó là đại đạo vô hình. Cái bẫy lớn nhất thường được giấu trong điều khiến con người hưng phấn nhất. Và rồi bánh xe luân hồi xoay chuyển. Trader bước vào kiếp thứ hai, kiếp của tri thức hỗn loạn, càng học càng rối. Chỉ báo chồng chất lên chỉ báo. Đêm thức trắng xem video, ngày lao vào group tín hiệu, tâm trí đầy ắp phương pháp nhưng nội tâm trống rỗng. Họ tưởng kiến thức sẽ cứu mình, nhưng quên rằng nước quá đầy sẽ tràn ly. Đạo Đức Kinh viết: chi giả bất ngôn, ngôn giả bất trị. Người thật sự hiểu thường giản đơn, người nói quá nhiều thường vẫn còn mê lạc. Phần lớn trader chết ở kiếp này vì họ không nhận ra một điều đau đớn. Vấn đề không nằm ở thị trường, mà nằm ở lòng tham muốn kiểm soát mọi thứ của chính mình. Rồi đến kiếp thứ ba, giai đoạn đáng sợ nhất của đời trade, cũng giống tuổi trẻ của đời người. Đây là nơi linh hồn bị kéo căng giữa hy vọng và tuyệt vọng. Nửa muốn buông bỏ, nửa không cam tâm. Những lệnh trade lúc này không còn là giao dịch nữa, mà là tiếng kêu cứu của cảm xúc. Người ta bắt đầu revenge trade như cách con người cố gắng giành lại số phận từ tay định mệnh. Nhưng càng chống lại dòng chảy, càng chìm sâu hơn. Giống như kinh dịch nói về quẻ khảm, hiểm cảnh lớn nhất không nằm ngoài vực sâu, mà nằm trong nỗi sợ của chính nội tâm. Có những đêm trader ngồi trước màn hình tối đen, nhìn tài khoản đỏ rực như nhìn lại cả cuộc đời mình. Mất tiền chỉ đau một phần. Thứ giết họ thật sự là cảm giác nghi ngờ chính bản thân. Nhưng cũng chính trong bóng tối đó, một số người bắt đầu thức tỉnh. Họ nhận ra market không cần mình chiến thắng mỗi ngày, biển cả không cần chứng minh mình sâu bao nhiêu. Mặt trời không cần tranh cãi để được công nhận là ánh sáng. Và trader chân chính cũng vậy. Kiếp thứ tư bắt đầu khi con người thôi cố thắng người khác và bắt đầu học cách thắng chính mình. Họ dần bỏ bớt indicator như người tu hành bỏ bớt dục vọng. Không còn chạy theo mọi con sóng. Không còn FOMO trước những cú pump điên cuồng của đám đông. Họ xây hệ thống riêng như người nông dân hiểu mùa màng của đất trời. Họ học quản trị vốn như học giữ khí trong thân thể. Họ hiểu rằng tồn tại quan trọng hơn bùng nổ. Từ đây, trader không còn giao dịch bằng lòng tham mà bằng sự tỉnh thức. Và rồi, sau rất nhiều mùa trăng sụp đổ rồi tái sinh, có những người bước đến kiếp cuối cùng. Kiếp của lão luyện và tĩnh lặng. Họ trade rất ít, họ nói rất ít. Ánh mắt họ nhìn chart giống như một đạo sĩ nhìn mây bay qua đỉnh núi. Sóng lớn đến, tâm không động. Sóng nhỏ qua, lòng không mừng. Họ hiểu quy luật tối thượng của vũ trụ. Mọi thứ đều là chu kỳ. Không có mùa đông nào tồn tại mãi. Không có bull market nào kéo dài vĩnh cửu. Không có đau khổ nào không đi qua. Và cũng không có chiến thắng nào đáng để bản ngã say mê. Người đời nghĩ trader huyền thoại là người kiếm được nhiều tiền nhất. Nhưng không. Trader vĩ đại nhất là người sau tất cả biến động vẫn giữ được linh hồn nguyên vẹn. Họ có thể thua lỗ nhưng không lụn bại. Có thể cô độc nhưng không trống rỗng. Có thể im lặng nhưng bên trong là cả một đại dương đã đi qua vô số bão giông. Thiên văn học cổ đại từng nói rằng mỗi vì sao đều sinh ra từ sự sụp đổ của chính nó. Con người cũng vậy. Trader cũng vậy. Một tâm thức mạnh mẽ không được tạo nên từ những lần thắng lớn mà từ những lần tan vỡ mà vẫn đứng dậy bước tiếp. Cho đến cuối cùng, khi nhìn lại hành trình 5 kiếp luân hồi của market, người ta mới hiểu trade chưa bao giờ là cuộc chiến để trở nên giàu có. Nó là hành trình để trở nên tỉnh thức. Thị trường chỉ là cánh cửa. Tiền bạc chỉ là bài kiểm tra.
Và điều còn lại sau tất cả chính là mức độ trưởng thành của linh hồn. Tôi không phải trader giỏi nhất, tôi chỉ là một kẻ còn sống sót sau nhiều mùa bão. Nhưng có lẽ, trong một thế giới nơi ai cũng muốn trở thành huyền thoại, sống sót đủ lâu để tìm thấy sự giản đơn bình an, đã là một loại giác ngộ. Nếu hôm nay bạn vẫn đang mắc kẹt ở một kiếp nào đó của thị trường, xin đừng bỏ cuộc. Vì đôi khi, khoảnh khắc đen tối nhất của bầu trời lại chính là lúc một vì sao chuẩn bị được sinh ra.